If you are a Vietnamese living abroad, a foreigner who wants to learn Vietnamese, or you know some basic Vietnamese and look forward to learning more, the Vietnamese program Hello Vietnam is for you. In the previous episode of Xin Chào Vietnam, we learned how to use the words nên, cần, phải, and discovered the craft of making Vietnamese traditional paper masks. Today, our friend Marco will get some hands-on experience making famous Vietnamese dish, and we'll learn about the structure A là nhờ B and nhờ B nên A, which we'll find out about later in the conversations. But first, let's meet our friend Marco. Xin chào các bạn. My name is Marco and I'm a 30-year-old English teacher in Hanoi. Por sono israeliano e male alle lepe zemlje jugoistočne Evrope. Je suis passionné par les langues étrangères. Я могу общаться на 5 языков. Но mình thích nhất là tiếng Việt. Mình rất thích đọc sách và mình đã tự học tiếng Việt bằng cách đọc sách. Ở Serbia, đất nước của mình đã xuất bản thành công 2 cuốn sách rồi. Còn hiện tại tại Việt Nam, mình đang viết một tiểu thuyết bằng tiếng Việt nữa. Anh biết nhiều món ngon ở Hà Nội là nhờ Linh giới thiệu đấy. Anh Marco thật khéo nịnh, em cũng biết thêm nhiều về văn hóa và con người Serbia là nhờ anh Marco mà. Hello and welcome back to Xin Chào Vietnam, where you can learn about Vietnam through cultural experiences. In the last conversation, you may have spotted this structure. Anh biết nhiều món ngon ở Hà Nội là nhờ Linh giới thiệu đấy. Anh Marco thật khéo nịnh, em cũng biết thêm nhiều về văn hóa và con người Serbia là nhờ anh Marco mà. You can see the use of the structure là nhờ in the dialogue between Linh and Marco. This structure is used to denote a cause-effect relationship. Here's how you use it. A là nhờ B, in which A indicates the result and B stands for the cause. A is often a clause, while B can be a word, a phrase, or a clause. In the dialogue between Marco and Linh, Marco said he's gotta try many delicious dishes is the result, and the cause here is Linh showed him these dishes. Also, it was thanks to Marco that Linh could learn more about Serbian people. Let's check out some examples. Em ấy nói tiếng Việt giỏi là nhờ em ấy học chăm chỉ. Tôi hiểu được bài báo này là nhờ em Ninh. In these examples, the result speaks Vietnamese well, nói tiếng Việt giỏi, stems from having studied hard, học chăm chỉ. And the result, understand this article, hiểu được bài báo này, comes from mình. Ồ, chào hai chị em. Marco đến rồi à? Hai chị em đang chuẩn bị nướng gì đấy? Hai chị em đang chuẩn bị lò để nướng chả siêu ngon chiêu đãi anh đấy. Ồ, bún chả, đúng là món anh thích. Thế thì bây giờ chúng mình đi vào trong bếp nướng chả nhá. Đạt làm nốt hộ chị ở đây nhá. Ok. Bún chả is among the most famous specialties of Hanoi. The recipe of this dish is fairly simple and easy because it only requires a few ingredients. Lean pork, pork belly, vegetables and herbs, carrot, kohlrabi, green papaya, lime, garlic,
chilies, shallot. For seasoning, fish sauce, seasoning powder, sugar. Making bún chả for the weekend with your family not only spices up your meal, but also helps preserve the charm of Hanoian culinary culture. Chị Lan ơi, anh Marco đến rồi đây. Chào Loan. Loan đang làm gì đấy ạ? Chào Marco, Lan đang pha nước chấm. Bún chả có ngon hay không là nhờ bát nước chấm này đấy. Mọi người có muốn nếm thử không? Có chứ. Ngon. Ok. Thôi, bây giờ mình nướng thịt đã. Sau một tí mình sẽ ăn với nước chấm sau anh nhá. Được. Đầu tiên là chúng mình sẽ phải đeo găng tay vào đã. Đây, chị em đã ướp thịt xong từ sáng rồi. Nhờ ướp thịt lâu nên bây giờ thịt đã rất ngấm gia vị rồi đấy. Thịt nướng cũng sẽ mềm và ngon hơn đấy. Bún chả có 2 loại là chả miếng và chả viên. Chả miếng tí nữa chúng ta chỉ cần xếp lên vỉ là xong. Rồi, bây giờ nhiệm vụ của anh Marco là sẽ viên thịt tròn để đặt lên vỉ nướng. Anh có biết không, nhờ nướng trên than hoa nên là thịt sẽ thơm hơn đấy. In the first conversation between Linh and Marco, they used the structure A là nhờ B. However, we can switch the position of the two clauses without changing the meaning of the sentence. The sentence now follows the structure. Nhờ B nên A. Let's see again how our friends use this structure in a real conversation. Bún chả có ngon hay không là nhờ bát nước chấm này đấy. Nhờ ướp thịt lâu nên bây giờ thịt đã rất ngấm gia vị rồi đấy. Anh có biết không, nhờ nướng trên than hoa nên là thịt sẽ thơm hơn đấy. In these sentences, the causes, which are marinating the meat for a long time and grilling the meat on charcoal, are placed before the result. We can see that both of the structures convey the same message to denote a cause-effect relationship. The difference depends on which part you want to emphasize. If you want to highlight the result, use the structure A là nhờ B. But if it's the cause you want to stress, nhờ B nên A is more suitable. Let's do some exercises to better understand our lesson today. Exercise number 1. Rewrite the sentences. Number 1. Nhiều người mua báo này vì ở đó có nhiều tin hấp dẫn. Nhờ. Number 2. Cô ấy nấu ăn ngon vì được mẹ dạy từ nhỏ. Cô ấy là nhờ. And here are the answers. Number 1. Nhờ có nhiều tin hấp dẫn nên nhiều người mua báo này. Number 2. Cô ấy nấu ăn ngon là nhờ được mẹ dạy từ nhỏ. Exercise number 2.
which sentence is correct? Number 1. Cô ấy giúp đỡ nhiều là nhờ anh ấy học tốt hơn. Number 2. Tôi thuê được căn nhà này là nhờ bạn tôi giới thiệu. Number 3. Em ấy quen nhanh với cuộc sống ở Hà Nội nên em ấy đã tìm hiểu kỹ từ trước. And here are the answers. Number 1 is incorrect because the two clauses are not placed in the right position. And the right answer is anh ấy học tốt hơn là nhờ cô ấy giúp đỡ nhiều. Number 2 is correct. Number 3 is incorrect. We must replace nên with là nhờ. Em ấy quen nhanh với cuộc sống ở Hà Nội là nhờ em ấy đã tìm hiểu kỹ từ trước. Anh thử quạt đi. Quạt à? Đấy. Anh phải lật đều. Mình lật các mặt. Đấy. Khi mà anh thấy nó được như này rồi nhá. Mình quét một chút dầu vào đây này. Fanning the fire is never an easy job because the meat can be easily burned if it's done incorrectly. But it seems like Marco is doing well. Cháy. Mỏi tay rồi. Nhờ anh là đều tay nên chả nướng chín đều thơm phức. Ngon anh ạ. Nào lấy Đây, chả. đây. Còn một thử thách rất thú vị nữa dành cho Marco đây. Đấy. Chị ăn rửa rau sạch rồi, bây giờ đố anh Marco vậy được rau đấy. Chúng ta có rau để ăn hay không là nhờ anh Marco đấy. Công nhận, để ăn được bún chả thì thật không dễ mà. The challenge is quite interesting, isn't it? Do you know many people are left with an empty basket after they shake the veggies? So if you don't feel confident taking this challenge, just wait until your vegetables dry out. For now, let's get back to the lesson and see how the structures were used in the conversation. Nhờ anh là đều tay nên chả nướng chín đều thơm phức. Ngon anh ạ. Chúng ta có rau để ăn hay không là nhờ anh Marco đấy. You must have remembered how to use these structures by now. The two structures, A là nhờ B and nhờ B nên A, convey the same message, and they are used to denote a cause-effect relationship. It's finally the weekend. Don't forget to get into the kitchen and make yourself some delicious bún chả. And thank you for watching.